Việt Nam chưa giàu nhưng khiến chị gái Tây Á bối rối, các bạn nghèo mà lại hạnh phúc hơn chúng tôi giàu có. Nghe thôi đã thấy nghịch lý phải không cả nhà? Thế nhưng, đó lại chính là lời thốt lên đầy bất ngờ của một cô gái đến từ Kuwait, quốc gia nhỏ bé ở vùng Tây Á, nổi tiếng với những tòa tháp hiện đại, những chiếc siêu xe dát vàng và mức thu nhập bình quân thuộc hàng cao nhất thế giới. Ở Kuwait, người dân không phải lo về y tế, học hành hay việc làm vì đất nước đã quá giàu nhờ nguồn dầu mỏ khổng lồ. Nhưng giàu sang chưa chắc đã đồng nghĩa với hạnh phúc. Và rồi, trong một chuyến đi đến Việt Nam, một quốc gia mà thế giới vẫn thường gắn với hình ảnh còn đang phát triển, còn nhiều khó khăn, chị gái Kuwait đã trải nghiệm một điều khiến chị sốc văn hóa ngược. Giữa những con phố bình dị, những bữa cơm dân dã và nụ cười hồn hậu của người Việt, chị nhận ra một sự thật mà bản thân chưa từng nghĩ tới, chúng tôi có tiền, có nhà cao cửa rộng, nhưng ít khi thấy nhau cười. Còn các bạn, dù chưa giàu, nhưng ánh mắt và niềm vui hiện rõ trên từng gương mặt. Đó là khoảnh khắc chị phải thốt lên rằng, Việt Nam chưa giàu, nhưng hạnh phúc lại giàu có hơn chúng tôi. Xin chào cả nhà yêu quý. Hào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình, nơi mà chúng ta cùng nhau xách ba lô lên, khám phá những vùng đất đẹp như mơ và chia sẻ những câu chuyện siêu cảm hứng. Nếu bạn là tín đồ của những chuyến đi đầy bất ngờ, những cảnh đẹp chất hơn nước cất và những trải nghiệm đậm chất Việt Nam, thì đừng quên nhấn đăng ký kênh nha. Hôm nay, mình sẽ dẫn cả nhà đi khám phá Sapa, viên ngọc quý của Tây Bắc, qua lăng kính của một chị gái siêu cool đến từ Kuwait, chị Lulu Al Khatab. Sẵn sàng chưa? Cùng lăn bánh nào! Cả nhà ơi, chị Lulu đã chọn Sapa, một thị trấn nhỏ nằm ở tỉnh Lào Cai, miền Bắc Việt Nam, làm điểm đến để khám phá. Và phải nói là chị ấy đã chọn đúng nơi để cảm nhận cái hồn của Việt Nam. Sapa không chỉ là một điểm du lịch, mà còn là nơi mà mây mù ôm lấy núi non, nơi thiên nhiên và con người hòa quyện tạo nên một bức tranh đẹp mê hồn. Chị Lulu bảo, đây là một trong những ngôi làng đẹp nhất mà chị từng ghé thăm. Nghe mà tự hào quá trời luôn, đúng không cả nhà? Sapa được mệnh danh là Thụy Sĩ của Việt Nam, không chỉ vì cảnh đẹp ngút ngàn mà còn vì cái không khí mát mẻ, trong lành như ở châu Âu. Chị Lulu đến đây vào tháng 9, đúng mùa hè, mà thời tiết lạnh như mùa đông luôn. Sáng sớm, nhiệt độ chỉ khoảng 13 đến 14 độ C, đến trưa thì nhích lên tầm 20 độ C. Cả nhà tưởng tượng xem, giữa mùa hè mà được tận hưởng cái mát lạnh như thế, sướng phải biết. Chị ấy còn bảo, nếu đến Sapa vào mùa đông, tuyết rơi trắng xóa, đẹp như trong phim Hollywood luôn. Chị Lulu mô tả Sapa như điểm giao thoa giữa bầu trời và mặt đất. Đứng trên đỉnh núi, nhìn xuống thấy mây trôi bồng bềnh dưới chân mình, cảm giác như lạc vào tiên cảnh. Cả nhà có tưởng tượng được cái vibe đỉnh của chóp đó không? Sapa không chỉ là nơi để sống ảo, mà còn là nơi để bạn hít thở không khí trong lành, quên đi mọi xô bồ của cuộc sống thường ngày. Nhưng điều làm chị Lulu thực sự ấn tượng không chỉ là cảnh đẹp, mà còn là con người ở đây. Chị bảo, ở Kuwait, mọi người sống trong những tòa nhà chọc trời, đi siêu xe, nhưng hiếm ai dừng lại để trò chuyện hay nở một nụ cười thật lòng. Còn ở Sapa, từ cô bán hàng rong, anh phục vụ quán cà phê, đến những người dân địa phương, ai cũng sẵn sàng bắt chuyện, cười tươi như hoa. Chị nói, ở đây, các bạn không có nhiều tiền, nhưng nụ cười và sự ấm áp thì giàu có hơn bất kỳ ai ở Kuwait. Xe buýt giường nằm, phi thuyền vũ trụ của Việt Nam. Để lên được Sapa, chị Lulu đã chọn một phương tiện siêu độc lạ mà chắc chắn nhiều bạn cũng tò mò, xe buýt giường nằm. Nghe tên đã thấy xịn sò rồi, đúng không? Chị ấy hào hứng kể rằng đây là lần đầu tiên chị trải nghiệm xe buýt kiểu này, và nó đúng là một điểm nhấn trong chuyến đi. Ở Việt Nam, cả nhà có thể chọn nhiều cách di chuyển như xe buýt, tàu hỏa, máy bay hay ô tô, nhưng vì Sapa không có sân bay, nên xe buýt giường nằm là lựa chọn đỉnh của chóp. Cả nhà tưởng tượng nhé, xe buýt giường nằm không phải là cái giường đơn sơ đâu nha. Chị Lulu mô tả khoang của chị như một phi thuyền vũ trụ luôn. Có tivi, điều hòa riêng, đèn bật tắt tùy chỉnh, thậm chí còn có cả điều khiển massage. Ôi trời ơi, nằm trên xe mà cứ như đang ở khách sạn 5 sao. Quan trọng nhất là có rèm che, kéo rèm xuống là có ngay không gian riêng tư, tha hồ ngủ ngon lành. Chị Lulu còn khoe rằng vì chị trả phòng khách sạn sớm, nên khách sạn còn chu đáo chuẩn bị hộp cơm sáng cho chị mang theo. Dịch vụ ở Việt Nam đúng là chiều khách hết nấc luôn. Xe buýt giường nằm này còn có cả nhà vệ sinh, ổ cắm sạc điện thoại và dừng lại một lần giữa đường để mọi người hít thở không khí trong lành, mua ít đồ ăn vặt rồi tiếp tục hành trình. Chị Lulu bảo, cái hay của xe buýt giường nằm là bạn có thể ngủ một giấc ngon lành, tỉnh dậy là đã tới nơi, tươi tỉnh như vừa đi spa về. Khi đến Sapa, còn có xe buýt nhỏ đưa bạn thẳng từ bến xe chính đến khách sạn, dịch vụ bao gồm luôn trong gói, tiện lợi khỏi chê. Chị Lulu còn kể,
ở Kuwait, người ta đi máy bay hay siêu xe khắp nơi, nhưng chẳng ai nghĩ đến việc đi một chiếc xe buýt giường nằm như thế này. Chị bảo, cái cảm giác nằm trên xe, nghe tiếng máy chạy êm ru, nhìn qua cửa sổ thấy cảnh núi non thoáng qua, đúng là một trải nghiệm chỉ có ở Việt Nam. Chị còn đùa rằng, nếu ở Kuwait có xe buýt như thế này, chắc chị sẽ đi hoài để chill. Trung tâm Sapa, nhộn nhịp và đầy nụ cười. Sau khi đặt chân đến Sapa, chị Lulu đã ngay lập tức bị cuốn hút bởi không khí nhộn nhịp ở trung tâm thị trấn. Cả nhà ơi, trung tâm Sapa đúng là một thiên đường cho tim mê sống ảo và ăn uống. Quán cà phê, nhà hàng mọc lên như nấm, không gian lúc nào cũng rực rỡ, nhất là lúc hoàng hôn buông xuống. Chị Lulu còn phải thốt lên, hoàng hôn ở đây đẹp mê hồn. Cảnh núi non hùng vĩ hòa quyện với ánh chiều tà, đúng là không gì sánh bằng. Chị ấy đã ghé một quán cà phê ở trung tâm và gọi thử cà phê Việt Nam, món đồ uống mà ai đến Việt Nam cũng phải thử một lần. Chị Lulu bảo, mỗi nơi chị đi, cà phê đều có hương vị khác nhau, nhưng ở Sapa, cà phê có cái gì đó rất đặc biệt, đậm đà và thơm nước mũi. Chỉ có một lần chị thử cà phê trứng, và chị nói thẳng, không hợp gu lắm. Nhưng chị được người dân địa phương khuyên rằng phải thử cà phê trứng ở đúng chỗ, thì nó sẽ ngon như tiramisu, thơm vị bánh ngọt luôn. Nghe mà muốn thử ngay, đúng không cả nhà? Điều làm chị Lulu bối rối nhất ở trung tâm Sapa chính là nụ cười của người dân. Chị bảo, ở Kuwait, mọi người sống trong nhung lụa, nhưng hiếm khi thấy ai nở nụ cười hồn hậu như ở đây. Người bán hàng, cô phục vụ quán cà phê, hay thậm chí những người đi đường, ai cũng sẵn sàng bắt chuyện, cười tươi như hoa. Chị nói, ở Việt Nam, các bạn chưa giàu, nhưng ánh mắt và niềm vui thì giàu có hơn chúng tôi rất nhiều. Làng Cát Cát, Disneyland phiên bản văn hóa Việt. Một trong những điểm đến làm chị Lulu phát cuồng chính là làng Cát Cát. Cả nhà ơi, đây không chỉ là một ngôi làng bình thường đâu, mà là một nơi mà chị Lulu ví như Disneyland phiên bản văn hóa truyền thống Việt Nam. Làng Cát Cát nằm giữa thung lũng xanh mướt, với những con đường nhỏ uốn lượn, thác nước róc rách và những ngôi nhà gỗ mộc mạc. Chị ấy bảo, bước vào đây cứ như lạc vào một thế giới cổ tích, vừa đẹp vừa yên bình. Ở làng Cát Cát, chị Lulu được một cô gái địa phương giới thiệu một hướng dẫn viên bản địa. Cô gái này mặc bộ áo dài truyền thống, khiến chị Lulu không thể rời mắt. Chị tò mò hỏi, đây là trang phục truyền thống của Việt Nam đúng không? Cô gái gật đầu và giới thiệu, đúng rồi, đây là áo dài. Chị Lulu còn phát hiện ra áo dài có 3 phần, áo, quần và khăn đội đầu, được may tỉ mỉ, phần lớn là thủ công. Chị ấy còn so sánh áo dài với một loại vải dệt truyền thống của Ả Rập gọi là saju, và khen rằng các chi tiết thủ công trên áo dài thật sự tinh xảo, đặc biệt là những hoa văn ở cổ tay, được làm rất chậm rãi và tỉ mỉ. Chị Lulu còn thử mặc trang phục truyền thống của người dân tộc miền Bắc Việt Nam ở làng Cát Cát. Cả nhà ơi, bộ đồ này không chỉ đẹp mà còn siêu chi tiết, từ cách dệt vải đến những hoa văn mang đậm nét văn hóa. Chị ấy đội thêm một chiếc vương miện truyền thống, nặng tí xíu nhưng nhìn thì đúng chuẩn nữ hoàng núi rừng. Chị bảo, đi bộ trong bộ đồ này đúng là trải nghiệm khó quên, dù hơi nặng khi phải đi bộ gần 2 tiếng. Làng Cát Cát còn có cả một show biểu diễn văn hóa, tái hiện những điệu múa truyền thống của người dân tộc. Chị Lulu bảo, không chỉ là một trải nghiệm du lịch, mà là cả một hành trình văn hóa, từ trang phục, điệu múa, đến cảnh quan thiên nhiên và âm thanh thác nước róc rách. À, cả nhà đừng quên ghé các cửa hàng lưu niệm ở đây, đồ thủ công xinh xắn lắm, mua về làm quà là hết ý. Chị Lulu còn kể, chị đã mua một chiếc khăn thêu tay, và cô bán hàng còn tỉ mỉ giải thích từng hoa văn trên khăn, khiến chị cảm nhận được sự trân trọng văn hóa của người Việt. Chị bảo, ở Kuwait, chúng tôi mua đồ trong các trung tâm thương mại sang trọng, nhưng chẳng ai kể cho tôi nghe câu chuyện đằng sau từng món đồ như ở đây. Máng trượt mùa hè và hồ Sapa, sống ảo cấp độ thượng thừa. Một trong những trải nghiệm khiến chị Lulu phấn khích chính là máng trượt mùa hè ở Sapa. Cả nhà ơi, máng trượt này không phải dạng vừa đâu, nó đưa bạn lướt qua những ngọn núi xanh mướt, cảm giác như đang bay giữa thiên nhiên. Chị ấy đã mua vé ở quầy và hét lên, thật là ngoạn mục. Cảnh núi non hiện ra trước mắt, đúng là một trải nghiệm đỉnh của chóp. Chị Lulu còn kể, khi lướt qua những con dốc, chị cảm giác như đang trong một bộ phim phiêu lưu, vừa hồi hộp vừa phấn khích. Sau đó, chị Lulu ghé hồ Sapa, nơi mà chị bảo là đẹp như châu Âu vậy. Hồ nước trong veo, phản chiếu những tòa nhà sang trọng xung quanh, tạo nên một khung cảnh sống ảo tuyệt đối. Chị ấy còn chỉ vào một khách sạn siêu xịn và nói, đây là khách sạn sang nhất ở Sapa. Không khí ở đây mát mẻ, trong lành, khiến chị Lulu phải thốt lên, đây đúng là Thụy Sĩ của Việt Nam. Điều làm chị ấn tượng hơn cả là sự bình dị và niềm vui của người dân quanh hồ. Chị bảo, ở Kuwait, người ta có thể sống trong những tòa nhà chọc trời,
nhưng hiếm ai dừng lại để tận hưởng một khoảnh khắc đơn giản như ngắm hồ hay trò chuyện với bạn bè. Ở Sapa, chị thấy người dân địa phương, từ người bán hàng rong đến các bạn trẻ check-in, ai cũng rạng rỡ, như thể hạnh phúc là thứ có thể lây lan trong không khí. Tình nguyện ở trường học, niềm vui đơn sơ làm tan chảy trái tim. Một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất của chị Lulu ở Sapa là chuyến đi tình nguyện ở một trường học trên núi. Chị ấy cùng nhóm bạn đã mang theo quà tặng là văn phòng phẩm cho các em nhỏ, đúng dịp các em vừa bắt đầu năm học mới. Cả nhà tưởng tượng xem, trường học nằm treo leo trên núi, các em nhỏ đi bộ lên đó mỗi ngày mà cứ như chuyện thường ở huyện. Chị Lulu kể, dù leo núi mệt muốn xỉu, nhưng thấy các em nhỏ vui vẻ nhận quà, trò chuyện rôm rả, chị cảm thấy mọi mệt mỏi tan biến. Chị ấy còn chia sẻ rằng, đi du lịch mà được tham gia các hoạt động như thế này đúng là đổi gió cực kỳ ý nghĩa. Chị từng tham gia tình nguyện ở nhiều quốc gia, thậm chí còn tổ chức một buổi workshop nhiếp ảnh trong một chuyến đi trước đó. Theo chị, những trải nghiệm như thế này không chỉ giúp bạn hiểu thêm về văn hóa mà còn làm tâm hồn mình nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Chị Lulu bảo, nhìn các em nhỏ ở trường học Sapa, dù cuộc sống còn khó khăn, nhưng nụ cười của các em sáng hơn bất kỳ viên kim cương nào ở Kuwait. Đó chính là lúc chị nhận ra, hạnh phúc của người Việt không nằm ở tiền bạc, mà ở sự sẻ chia và niềm vui giản dị. Chị còn kể, trong lúc phát quà, chị được các em nhỏ dạy cách nói xin chào bằng tiếng Việt. Chị lặp lại, xin chào, và cả đám trẻ con cười rộn ràng, làm chị cũng bật cười theo. Chị bảo, ở Kuwait, chị chưa từng thấy ai cười vui vẻ chỉ vì một câu nói đơn giản như thế. Chị còn được mời ăn một bữa trưa giản dị ở trường, cơm với gà và cà rốt. Chị bảo, bữa ăn này chẳng có gì cầu kỳ, nhưng cái cách các em nhỏ chia sẻ từng miếng cơm, từng câu chuyện, khiến chị cảm thấy như đang ở nhà. Chị nói, ở Kuwait, chúng tôi ăn những bữa tiệc sang trọng, nhưng không bữa ăn nào khiến tôi cảm thấy ấm lòng như thế này. Đi bộ đường dài, hành trình thử thách thể lực nhưng đầy ý nghĩa. Cuối cùng, chị Lulu đã thử sức với một chuyến đi bộ đường dài gần 7 km để đến một ngôi làng địa phương. Cả nhà ơi, đây không phải là đi bộ bình thường đâu, mà là kiểu leo lên dốc, xuống dốc, băng qua những con đường núi ngoằn ngoèo. Chị ấy bảo, đi bộ ở miền Bắc Việt Nam là một đặc sản, vì nơi đây nổi tiếng với những cung đường trekking siêu đẹp. Tuy nhiên, hành trình này không chỉ là ngắm cảnh, mà còn là cơ hội để chị giao lưu với người dân địa phương, nhìn ngắm những ngôi nhà đơn sơ và cuộc sống bình dị của họ. Sau gần 7 km đi bộ, chị Lulu thừa nhận mệt muốn xỉu luôn. Nhưng cái cảm giác khi đặt chân đến ngôi làng, nhìn thấy những nụ cười thân thiện và khung cảnh mộc mạc, mọi thứ đều đáng giá. Chị ấy còn được người dân mời cơm trưa với gà và cà rốt, đúng chuẩn bữa cơm nhà quê Việt Nam, giản dị mà ấm áp. Chị Lulu bảo, ở Kuwait, chị có thể ăn những bữa tiệc sang trọng, nhưng không bữa ăn nào khiến chị cảm thấy ấm lòng như bữa cơm đơn sơ ở Sapa. Đó chính là hạnh phúc giàu có mà chị nói tới. Chị còn kể, trong lúc đi bộ, chị được một cô gái địa phương dẫn đường. Cô ấy vừa đi vừa kể chuyện về cuộc sống ở làng, về cách họ trồng lúa, nuôi gà và giữ gìn văn hóa dân tộc. Chị còn đùa rằng, nếu ở Kuwait có những con đường trekking như ở Sapa, chắc chị sẽ bỏ siêu xe ở nhà để đi bộ mỗi ngày. Cả nhà ơi, qua câu chuyện của chị Lulu, mình tin chắc rằng Việt Nam, đặc biệt là Sapa, không chỉ là một điểm đến du lịch, mà là một hành trình để khám phá hạnh phúc. Từ cảnh đẹp như tranh, không khí mát lành, đến những nụ cười hồn hậu và những trải nghiệm văn hóa, tình nguyện đầy ý nghĩa, Sapa đã khiến một cô gái đến từ đất nước giàu có như Kuwait phải bối rối và thốt lên, Việt Nam chưa giàu, nhưng hạnh phúc lại giàu có hơn chúng tôi. Chị Lulu bảo, ở Kuwait, người ta có thể có mọi thứ, nhà cao cửa rộng, siêu xe và cuộc sống sung túc. Nhưng cái mà chị tìm thấy ở Việt Nam, sự chân thành, niềm vui giản dị và sự kết nối giữa con người là thứ mà tiền bạc không thể mua được. Chị nói, tôi đến Việt Nam để du lịch, nhưng tôi rời đi với một trái tim đầy áp hạnh phúc. Cảm ơn cả nhà đã đồng hành cùng mình trong hành trình khám phá Sapa qua lăng kính của chị gái Kuwait này. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị, đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để tiếp tục nhận những câu chuyện du lịch siêu chất nhé.